Xin chào các bạn, hôm nay CNTT Shop sẽ giới thiệu với các bạn mã Firewall Fortinet FG200F là một giải pháp SD-WAN có thể mở rộng và bảo mật rất an toàn, được dùng để thay thế cho mã FG200E cũ, phù hợp cho mạng doanh nghiệp Enterprise Brand và Campus. Đây là hộp phụ kiện của thiết bị. Bên trong thì sẽ có một quyển sách giới thiệu. Hai dây nguồn. Bộ mouse kit hỗ trợ cố định thiết bị. Một dây console, hai đầu là RJ45 và USB. Một dây mạng RJ45. Một quyển sách hướng dẫn sử dụng nhanh Quick Start Guide. Các bạn xem đây là thiết kế mặt sau của thiết bị. Hai bên thì sẽ có hai cổng nối đất để đảm bảo an toàn về điện trong quá trình vận hành. Đây thì là hai cổng nguồn AC cung cấp điện cho thiết bị hoạt động. Ở giữa sẽ là 3 quạt tản nhiệt giúp làm mát cho firewall trong lúc chạy. Ở bên các mặt hông này thì cũng được thiết kế thêm rất là nhiều mắt lưới tản nhiệt nữa để đảm bảo rằng thiết bị sẽ không bị quá nóng, ảnh hưởng đến hiệu suất và độ bền. Rồi, đây thì là thiết kế mặt trước của thiết bị. Chúng ta thấy là nó có mã sản phẩm này, hệ thống đèn LED trạng thái như là đèn Power, đèn HA, đèn Alarm và đèn Status. Cái nút nhỏ xíu này thì nó là nút Reset để mà khôi phục lại cấu hình mặc định. Mặc định thì cái nút này nó sẽ được Enable để mà sử dụng được. Các bạn chỉ cần nhấn nút khoảng trên 10 giây là có thể khôi phục về cấu hình mặc định. Tuy nhiên thì các bạn cũng có thể Disable nút này đi bằng lệnh trong Firewall nếu chúng ta muốn tránh những cái trường hợp cố ý phá hoại bằng cách nhấn nút Reset này. Kế đến là cổng USB 3.0 dùng để copy file cấu hình này, backup dữ liệu, vân vân. Tiếp theo nữa là cổng console RJ45 dùng để cấu hình cho thiết bị. Hãng đã trang bị sẵn cho chúng ta một dây console đi kèm ở đây rồi, cho nên là các bạn cứ việc cắm vào máy tính rồi cấu hình thôi. Tiếp đến ở bên trên này là cổng HA dùng để chạy dự phòng cho firewall. Có hai chế độ đó là Active thì hai con firewall nó sẽ cùng hoạt động và xe tải cho nhau. Còn chế độ khác là Active Passive thì chỉ có một con hoạt động thôi, con còn lại nó sẽ ở trạng thái chờ. Và trong cả hai trường hợp thì nếu một con nào đó bị lỗi, con kia sẽ hoạt động để đảm bảo những cái tác vụ của network diễn ra bình thường. Phía bên dưới thì là cổng quản trị chuyên biệt MGMT. Cổng này thì chúng ta có thể ép nó vào trong một VRF riêng biệt. Khi đó thì những traffic quản trị sẽ đi tách biệt hoàn toàn với tất cả traffic khác ở trong mạng, đảm bảo an toàn cho các traffic quản trị. Tiếp theo, từ cổng số 1 cho đến 16 thì là các port RJ45 có thể chạy ở tốc độ 100 Mbps hoặc là 1 GB. Nếu mà đèn xanh sáng thì nó đang chạy 1 GB, còn nếu đèn vàng sáng thì nó đang chạy 100 Mbps. Kế đến thì hai cổng X1 và X2 này là cổng SFP+, hỗ trợ tốc độ 1 GB hoặc 10 GB. Hai cổng X3, X4 thì cũng như vậy nhưng nó là các cổng FortiLink, có thể dùng để mà quản trị FortiSwitch từ xa. Cuối cùng, từ cổng 17 cho đến 24 là 8 cổng SFP 1 GB. Tất cả những cổng này thì chúng ta đều có thể cấu hình sử dụng nó như là các cái cổng LAN hay là WAN đều được. Các mã module mà chúng ta có thể dùng như là FNTran GC 1 GB là module đồng, khoảng cách truyền dẫn tối đa là 100m. Module FNTran FX 1 GB ở multi-mode, khoảng cách truyền dẫn tối đa 500m. Module FNTran LX 1 GB single mode, khoảng cách truyền dẫn tối đa 10 km. Module 10 GB thì chúng ta có module FNTran SFP cộng GC, khoảng cách truyền dẫn tối đa là 30m. Module FGTran SFP cộng SR 10 GB multi-mode, khoảng cách truyền dẫn tối đa là 300m. Module FNTran SFP cộng LR 10 GB single mode, khoảng cách truyền dẫn tối đa là 10 km.
Ngoài ra thì FortiGate 200F cũng hỗ trợ những cái loại module OEM của các hãng khác. Các bạn có thể tham khảo các mã module quang Handa của CNTD Shop. Những cái module này nó hoàn toàn tương thích và hoạt động tốt với FG200F. Con này thì nó sẽ sử dụng chip SD-WAN ASIC chuyên dụng của Fortinet gọi là SoC4 với công nghệ chip 28 nanomet, vận hành tối đa 8 lõi CPU với khả năng tăng tốc cáp warp lên tới 20 Gbps, giúp tăng đáng kể hiệu suất và khả năng mở rộng của các văn phòng chi nhánh. Thiết bị sẽ có Firewall Throughput là 27 Gbps, IPS Throughput là 5 Gbps, NGFW Throughput là 3.5 Gbps, Threat Protection Throughput là 3 Gbps. Và FG200F sẽ hỗ trợ tốt nhất cho doanh nghiệp có khoảng tầm từ 300 cho đến 400 user. Tất nhiên là nó còn phụ thuộc nhiều vào mô hình thiết kế cũng như là dịch vụ sử dụng ở trong mạng nữa. Đây nó chỉ là một cái thông số để mà các bạn có thể tham khảo khi xây dựng dự toán thiết bị. Còn trên FG200F sẽ không giới hạn số lượng người dùng tối đa. Thiết bị được tích hợp rất là nhiều tính năng hữu ích cho doanh nghiệp, ví dụ như là SD-WAN cho phép cấu hình nhiều đường Internet sử dụng đồng thời để mà tăng băng thông. Trên Firewall thì sẽ có tổng cộng 28 port, có nghĩa là tối đa các bạn có thể sử dụng được 27 đường WAN khác nhau, rất là nhiều ạ. SD-WAN thì cũng hỗ trợ chúng ta ưu tiên các ứng dụng trên một đường WAN cụ thể. Ví dụ các bạn có thể ưu tiên đường WAN tốc độ cao này, độ trễ thấp này và ít rớt gói tin cho những cái dịch vụ quan trọng như là Meeting hay là Office 365, vân vân. Tính năng VPN thì nó hỗ trợ đầy đủ những cái loại VPN như là SSL VPN, IPsec VPN, Remote Access, vân vân. Rất là cần thiết khi mà nhu cầu làm việc từ xa đang tăng lên hàng ngày. Nó hỗ trợ lên tới 2.500 VPN Gateway to Gateway, 16.000 Client to Gateway, nghĩa là các bạn có thể cung cấp kết nối VPN cho 16.000 người kết nối để làm việc từ xa. Quá là khủng khiếp đúng không ạ? Ngoài ra thì còn rất nhiều các tính năng hữu ích khác như là ngăn chặn gửi các file không cho phép ra ngoài, tránh thất thoát dữ liệu, tự động chặn những cái mối đe dọa đối với lưu lượng được giải mã bằng cách sử dụng hiệu suất kiểm tra SSL cao nhất, bao gồm tiêu chuẩn TSL 1.3 mới nhất với các mật mã bắt buộc, chủ động chặn những cái cuộc tấn công tinh vi mới được phát hiện trong thời gian thực với FortiGuard Lab do AI cung cấp và các dịch vụ bảo vệ mối đe dọa tiên tiến có trong cấu trúc bảo mật của Fortinet. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về con Firewall FortiGate FG200F. Nếu mà các bạn cần tư vấn thêm về con này thì cứ comment bên dưới video hoặc là gọi điện cho bên mình nhé, thì chúng mình sẽ tư vấn cho các bạn hoàn toàn miễn phí. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.